mạng chạy không nổi. Rồi sau đây là màn trình diễn pháo hoa chào mừng 30 năm tái lập tỉnh Phú Yên nha mọi người. Tại quán trường Quảng Tư, Pháo Hoa tỉnh Phú Yên. Mấy đi ngoài kia này cũng được coi pháo hoa này cho đi biển được coi pháo hoa này cho xíu. Vé đi đâu rồi? Vé không vào. Rất là đẹp.
Hai đôi trai gái đang đứng quay phim đây.